Mình để sau hai chân. Tiếp theo mình sẽ dùng kẽm để làm hai tay và hai cánh. Mình sẽ quấn sợi dây đen này vào. Mẹ đi chết luôn. 7 triệu á. Không nghe. Chịu đi chết chị. Thật sự thiệt được. Năm. Dạ. Nhận giùm con tí trả lại.